Một sai lầm rất là nghiêm trọng, nhưng mà tới khi mình đi dạy tiếng Hàn mình mới biết là nhiều người sai lầm như thế này. Đó chính là các bạn nghĩ á, cái từ nào mà có ha tà nó sẽ là động từ hết, nhưng mà đâu có đâu mọi người. Ví dụ như chúng ta có từ chắc ha tà nè, đó là tính từ, đó là ngoan là hiền đúng không? Xuất sang ha tà, đau lòng, đó nó cũng có ha tà, nhưng mà nó vẫn là tính từ, đúng chưa? Luôn ha tà là tài giỏi đấy, cái đó là tính từ nhưng mà nó cũng là có ha tà đấy. Vậy thì mình đố mọi người một câu đố nho nhỏ như thế này ha, đó chính là piro ha tà là động từ hay là tính từ? Để lại với comment nha, nếu có thể thì đặt luôn câu tiếng Hàn thực chiến lớp bạn Chin.